Lấy cảm hứng từ những cơn mưa, Bibia đã cho ra mắt dòng son mới với tên gọi Bibia Renting, một cái tên không thể nào chân thật và dễ hiểu hơn. Vậy liệu dòng son này có gì hot và có thể tạo nên cơn sốt trong mùa mưa năm nay không? Hãy khám phá ngay nhé! So với những thiết kế của các dòng son trước đây của hãng thì dòng son lần này có sự đột phá hơn một chút dù vẫn là thiết kế trụ tròn quen thuộc. Thiết kế đơn giản nhưng tinh tế với phần vỏ nhựa ánh kim từ nắp đến thân, logo thương hiệu được in nhẹ nhàng ở góc dưới thân son. Mình không thật sự thích thiết kế lần này cho lắm vì em ấy khá đơn giản, lại không thể hiện màu son bên ngoài nên hơi khó khi cần lựa chọn màu. Phần đầu cọ son thun dài được vắt chéo với lỗ điều tiết lượng son quen thuộc, hướng đến câu slogan Raindrops on Your Lips, sở hữu chất son nhiều dưỡng, tạo độ bóng nhẹ trên môi, cực hợp trend với những style make up đôi môi căng mọng đang khá hot hiện nay. Thao tác màu son lên khá mượt mà, tuy nhiên ở những tông màu đậm như 05 son sẽ dễ bị dồn vào lòng môi. Sau khi lên môi để lại lớp finish căng bóng nịnh môi mà không bị cảm giác bết dính. Bộ sưu tập hiện có 5 màu, độ bám màu của son tương đối ổn, tuy nhiên khi son trôi sẽ để lại beige hồng nhẹ nhàng không quá rõ. Không một Be Simple mang đến tone hồng cam sữa. Đây là tone son nhạt và kén da nhất bảng màu. Tone son phụ thuộc nhiều vào nền môi, tùy nền môi mà sẽ lên ánh cam hoặc thiên ánh hồng sữa. Tuy vậy màu son lên rất đều mà không bị dồn lòng môi hay vắng cục. 02 Be Natural là tone hồng đào pha ánh cam san hô. Vẫn là một tone son kén da, mang sắc môi tự nhiên trong trẻo phù hợp đánh hàng ngày. Màu son thực tế nhạt hơn và phụ thuộc nhiều nền môi. Độ lên màu vẫn rất đều và mượt. 03 Be Quassy với tone hồng cam nâu. Màu son không quá kén da, một tone hồng cổ điển như chính cái tên của mình. Đây là tone màu giống hơn so với hai tone màu trước, tuy nhiên vẫn nhạt hơn và phụ thuộc nền môi. Với nền môi tối màu son sẽ lên tone hồng nâu rõ hơn. 04 Be Rosy khá chuẩn sắc với Swatch. Một tone hồng khô với sắc hồng đỗ. Màu son không quá kén da, cá tính và trầm lắng cho những ngày mưa. Màu son không giúp che khuyết điểm môi nhưng trải dàn đều sắc son và không bị động dính môi. 05 Be Brave nhạt hơn nhiều so với Swatch, là tone đỏ thuần ánh trầm pha nhẹ tone đất. Màu son khá tôn da và dễ dùng. Tuy màu son không bị động, nhưng base chính của son là ánh đỏ vẫn bị dồn nhiều về lòng môi. Cần tô nhiều lớp để sắc son đều ra cả về môi. Tổng quan thì bảng màu lần này khá kén da. Nếu bạn thích dòng son có bảng màu đa dạng, dễ dùng và tôn da hơn thì hãy thử tham khảo dòng son tin bóng Bibia Glow Lip Tint, cũng là một dòng son mới khá hot của hãng.